thể nói, để đánh giá một nữ nhân có cao quý hay không phải ở nhan sắc, không phải ở xuất thân trong gia đình giàu sang, cũng không phải ở địa vị, mà chính là sự cao quý từ trong tâm. Người phụ nữ dù không xinh đẹp, không mỹ lệ, thậm chí thiếu một chút khí chất, tuy nhiên tuyệt đối không thể không có giáo dưỡng. Giáo dưỡng là một loại phẩm chất có tính ẩn, kín đáo. Nó không trực tiếp hấp dẫn ánh mắt của người khác, nhưng lại có sức tỏa sáng vô cùng mạnh mẽ. Trong cuộc sống, không phải chỉ ở phạm vi gia đình, mà ở phạm vi xã hội đều rất cần những người phụ nữ có giáo dưỡng. Suy cho cùng, người phụ nữ như thế nào là có giáo dưỡng? Ở thời cổ đại, khiêm khiêm quân tử là cách hình dung về một người đàn ông có giáo dưỡng, còn ôn nhuận như ngọc là cách hình dung về một người phụ nữ có giáo dưỡng. Theo quan điểm của người xưa, phụ nữ chân chính có giáo dưỡng phải có một phần nhu tình, thủy mị, dịu dàng, tình cảm, 2 phần tao nhã, 3 phần nhu hòa kín đáo và 4 phần trí tuệ. Nhu tình của người phụ nữ đến từ tình yêu thương, sự thiện giải ý nguyện của người khác, cảm thụ được tâm ý của người khác. Người phụ nữ nhu tình giống như nước vậy, có thể làm ẩm ướt cho cây cối sinh trưởng tươi tốt mà lại không một chút đòi hỏi sự báo đáp. Còn tao nhã của người phụ nữ đến từ sự khoan dung, tự tin, sự thống nhất giữa vẻ đẹp nội tâm bên trong và dung mạo bên ngoài. Lòng khoan dung của người phụ nữ giống như đại địa rộng lớn, có thể nâng đỡ chất chứa vạn vật. Phụ nữ tao nhã, biết quý trọng thời gian, thuận theo tự nhiên, tâm hồn bình thản, ít vọng tưởng mông lung. Nhờ những đức tính này, họ có thể biến phức tạp thành đơn giản. Cuộc sống luôn bình ổn, dồi dào sức sống. Nhìn họ lúc nào cũng có phong thái ung dung tự tại. Hơn nữa, sự nhu hòa kín đáo đến từ tâm sinh lý vốn có của người phụ nữ. Phụ nữ vốn mang tính âm nên luôn ẩn mình mà không lộ liễu. Trước hết, nó thể hiện về mặt trang phục. Trang phục của người phụ nữ nhất định không nên quá hở hang lộ liễu. Tốt nhất là càng kín đáo càng tốt. Đàn ông đối ứng với trời, phụ nữ đối ứng với đất. Cổ nhân ví rằng, người phụ nữ ăn mặc hở hang không khác gì đất bị hoang mạc hóa. Mà đất bị hoang mạc hóa thì sao có thể có cây sinh trưởng? Người phụ nữ có thể ẩn mình là người phụ nữ có nội tâm vững vàng, thận trọng và rất sâu sắc. Còn trí tuệ của người phụ nữ đến từ học tập, thể ngộ của bản thân, sự tu dưỡng không ngừng, không mệt mỏi mà có được. Người có sắc thân không thanh tịnh, nhiều ý nghĩ dâm dục thì rất khó để khai phá ra trí tuệ. Trí tuệ ở đây không chỉ là những tri thức trong sách vở, mà còn là sự vận dụng những tinh hoa đạo đức truyền thống trong cách đối xử. Người phụ nữ có giáo dưỡng, đối xử tốt với cả bản thân mình và mọi người, chân thành lắng nghe người khác, thực tâm cảm thụ người khác, tôn trọng người khác chính là tôn trọng mình. Người chân chính có giáo dưỡng sẽ kỳ sở bất dục, vật thi tha nhân. Điều mà mình không muốn thì cũng không làm cho người khác. Muốn trở thành người phụ nữ có giáo dưỡng, cần phải dụng tâm hiểu và hành theo những chuẩn mực đạo đức truyền thống. Những lời dạy của cổ nhân, đó là sự kết tinh từ quá trình tu luyện lâu dài, không phải điều dễ dàng là có được. Thông qua việc không ngừng tu luyện tâm tính, người phụ nữ có giáo dưỡng sẽ ngày càng có nghị lực hơn. Không ngừng học tập là cách làm tăng mị lực của người phụ nữ. Phụ nữ có nội tâm phong phú, có trí tuệ, luôn cao quý và tỏa ra một loại hấp dẫn vô hình. Một người phụ nữ luôn biết trau dồi tri thức, học từ cuộc sống cũng như sách vở và tinh hoa kim cổ, mở mang tri thức sẽ hiểu được ý nghĩa nhân sinh. Từ đó bản thân họ dần dần được hoàn thiện, tâm cảnh thăng hoa và hiểu được đạo, hiểu được nhiều điều kỳ diệu. Có nhiều phụ nữ nhìn qua rất xinh đẹp, nhưng hành vi lời nói của họ lại có phần thô lỗ.
Những người như vậy chỉ có thể được người khác nhìn từ xa mà không dám tới gần. Thậm chí hành vi lời nói của họ còn khiến người khác sinh ra tâm chán ghét. Ngược lại, một người phụ nữ dù có dung mạo bình thường nhưng lời nói cử chỉ chứa đựng sự tu dưỡng, thường thường chiếm được cảm tình từ người khác, đặc biệt là cảm tình của nam nhân. Một người phụ nữ có giáo dưỡng giống như hoa lan mọc ở trong núi sâu, 4 mùa đều tỏa ra hương thơm ngát. Đồng thời, họ giống như tiếng nước suối chảy róc rách, làm cho những người xung quanh ngấm dần được sức hút của họ. Thời gian có thể làm phai nhạt đi hồng nhan xinh đẹp của người phụ nữ, song lại càng làm cho sự giáo dưỡng của người phụ nữ tăng thêm sức hấp dẫn và sự ảnh hưởng đối với xã hội, đối với cuộc đời. Điều mình không muốn chớ làm cho người là giải thích rất rõ ràng của giáo dưỡng. Giáo dưỡng không phải là muốn gì làm nấy, không phải coi mình là số một trên cõi đời này, mà là đối xử tử tế với người khác, là thiện đãi chính mình, là quan tâm và biết lắng nghe người khác. Đứng tại góc độ của người khác mà cảm thụ họ, tôn trọng người khác cũng là tôn trọng chính mình. Sự tu dưỡng và sức hấp dẫn của người phụ nữ là cần dùng tâm để nhận thức và thấu hiểu. Thông qua tu tâm dưỡng thân liên tục, sức hấp dẫn của họ ngày hôm nay lớn hơn hôm qua, ngày mai lại lớn hơn hôm nay. Giáo dưỡng của một người là một loại tích lũy thói quen, là sự kết hợp với hàm dưỡng, tu dưỡng bên trong. Nếu nói giáo dưỡng như hoa thì trí tuệ là dưỡng chất không thể thiếu. Trí tuệ của người phụ nữ đến từ học tập, thể ngộ của bản thân, sự tu dưỡng không ngừng, không mệt mỏi mà có được. Người có sắc thân không thanh tịnh, nhiều ý nghĩ dâm dục thì rất khó để khai phá ra trí tuệ. Trí tuệ ở đây không đơn thuần chỉ là những tri thức trong sách vở, mà còn là sự vận dụng những tinh hoa đạo đức truyền thống trong cách đối nhân xử thế. Phụ nữ có giáo dưỡng sẽ không vì tuế nguyệt xoay vần mà mất đi sự rực rỡ, mà sẽ ngày càng lộng lẫy. Trí tuệ là dưỡng chất không thể thiếu của xinh đẹp. Diện mạo người phụ nữ có thể không xuất chúng, có thể trông rất bình thường, thậm chí không có nhiều khí chất, nhưng không thể không có giáo dưỡng. Phụ nữ có giáo dưỡng đối nhân xử thế rất tự nhiên, rộng rãi, không kiêu ngạo cũng chẳng tự ti. Phụ nữ có giáo dưỡng thấu hiểu lòng người, hiểu rõ cuộc đời nhưng lại không đi vào cực đoan. Bất cứ sự việc gì cũng không kinh không sợ. Phụ nữ có giáo dưỡng phân biệt sự tình một cách đoan chính, đối diện với truy cầu của đàn ông sẽ không mù quáng, hiểu được việc từ chối những lời cảm mến một cách khéo léo. Khi người đàn ông quyết định rời xa, dù cho lệ rơi trong lòng cũng không nhớ giữ, hiểu được duyên hết tình tan, buông tay là cho anh ấy lối thoát và cho chính mình một con đường lui. Phụ nữ có giáo dưỡng khi đối diện với danh lợi, kim tiền sẽ suy nghĩ thật kỹ, cân nhắc nhiều lần, không dễ khiến bản thân lâm vào hoàn cảnh lúng túng khó xử. Phụ nữ có giáo dưỡng là gió nhẹ nhẹ, mưa lay bay trong năm tháng yên bình. Phụ nữ có giáo dưỡng khi gặp trắc trở trong cuộc đời sẽ như núi cao sông lớn, để nhìn mọi thứ nhỏ bé lại. Ở trên ngọn núi cao, bà thấy được phong cảnh hùng vĩ. Những khó khăn kia so với cảnh tượng hoành tráng thì đáng là gì? Phụ nữ có giáo dưỡng đều yêu thích đọc sách và học tập. Họ xuất thân không nhất định là gia đình trâm anh thế Việt, nhưng hiểu được tri thức phong phú mới có là điều chân thực, nhờ đó mới được lợi ích cả đời. Phụ nữ có giáo dưỡng đều tôn trọng, quý trọng, ưa chuộng bản tính tự nhiên chân thật. Họ hiểu rằng chỉ cần có tâm hồn thuần khiết thiện lương mới có thể cảm nhận được sự chân thực của sinh mệnh. Họ đối với bạn bè thì giống như mùa xuân ôn hòa. Trình độ cao thấp của giáo dưỡng người phụ nữ là đo lường văn minh xã hội, bởi vì phụ nữ là mẹ, là người nuôi dưỡng, dạy dỗ thế hệ sau. Dù cho xã hội phát triển nhanh đến đâu, dù cho phụ nữ có thể đóng vai như thế nào trong xã hội, thì làm mẹ vẫn là vai trò quan trọng. Hết thảy người mẹ trên thế giới này đều hy vọng con cái của mình trở thành người có giáo dưỡng, trở thành người được tôn trọng. Do đó, phụ nữ muốn làm mẹ
không thể không có giáo dưỡng. Đàn ông bình thường họ tôn trọng những người phụ nữ có giáo dưỡng và có nội hàm, cũng muốn tiếp cận người phụ nữ như vậy. Đàn ông coi đó là điều vinh diệu. Nếu điều kiện cho phép, có thể lấy người phụ nữ như thế về nhà, chung sống một đời. Phụ nữ à, hãy làm người phụ nữ có giáo dưỡng và đừng quên chăm sóc bản thân mình và người khác. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu yêu mến ngôn tình, các bạn đừng quên bấm like, share và subscribe kênh để theo dõi những video mới nhất của ngôn tình nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn.